Hello, xin chào cả nhà, mời cả nhà yêu ăn cơm với em nhá. Hôm nay vẫn món truyền thống này, làm tí cơm mắm. Nhưng hôm nay em pha ít mắm me cả nhà. Hôm nay có thời gian thành ra là pha tí mắm me, trứng cơm mắm, vẫn rau luộc thôi. Đây là trứng hỗn lộn, nấu kiểu theo suy nghĩ. Mời cả nhà miếng cơm mắm này, chấm nước sốt mắm me này. Nó chua chua mà ngọt rồi. Đây là món trứng hỗn lộn nha cả nhà. Mời cả nhà miếng trứng hỗn lộn. Ngon.